Đấy, xinh xắn này. Có nhiều gọi là nhiều nàng thơ hơn rồi, vậy nên là chắc là sắp đến một khu phố đi bộ thật sự rồi. Nó như là những cái khung cảnh ở trong phim luôn đấy. Về cái đường xá này này. Thấy hai bạn nữ đằng trước này cũng không biết đường đâu này. Họ cũng đang đi rất là lung tung luôn. Vậy nên là Linh cũng sẽ đi như vậy. Ví dụ muốn đi thẳng, chúng ta sẽ dừng ở trong ô đỏ. Muốn rẽ sang bên tay trái, đây, dừng ở bên này, bên màu vàng. Đó, nó khoa học như thế. Đấy, đường này mới gọi là đường chứ mọi người. Quá là đỉnh cao luôn. Đây là một cái con đường nằm bên cạnh dòng sông Ly Giang. Ui, bốn bạn nữ này ăn mặc đẹp chưa? Váy vóc đẹp chưa? Đấy, người ta vẫn sử dụng những cái chiếc xe như này để đi ở trong thành phố và bán những cái sản phẩm của họ. Ví dụ như đây là một cái cô ấy bán những cái quả dứa. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta cùng nhau đi lang thang trên những con đường thuộc thành phố Quế Lâm của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, để xem là một nơi được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất phong cảnh tại Trung Quốc thì sẽ có những con đường như thế nào. Và nếu mà ai đã theo dõi kênh của Linh, xem những cái video trước ấy, thì sẽ thấy rằng là Linh đã có một hành trình ngắn đi từ khu vực nhà ga cao tốc của Quế Lâm để đến với khu ký túc trường Đại học Bách khoa Quế Lâm, nơi mà Linh đang ở nhờ hai em sinh viên trong những ngày ở tại Quế Lâm này. Thật là tiếc là khi hôm nay không rủ được hai em đi cùng, bởi vì là hai em đang có những cái lịch khác nhau. Và ngay bây giờ đây thì chúng ta sẽ cùng lên một chiếc xe máy điện công cộng và di chuyển trên những con đường này nhé. Đi thôi. Đó, thưa quý vị, nơi Linh đang đứng đây đó chính là cổng trường Đại học Bách khoa Quế Lâm. Đó. Và ngay bây giờ đây mình sẽ lấy một chiếc xe máy điện công cộng để di chuyển trên những con đường tại đây. Được cái là ở đây họ phát triển cái dịch vụ xe điện công cộng này rất nhiều, vậy nên là mình cũng dễ dàng để thuê một chiếc xe và đi lại ở trong thành phố. Đây, bây giờ Linh đang quét rồi. Ở cái phần mềm này thì nó sẽ có những cái gói cơ. Có nghĩa là những cái gói ví dụ như là 7 ngày thì có 5 lượt này, mình mua theo gói thì sẽ rẻ hơn. Đó. Không biết là đã được chưa? Mình vừa mua thành công rồi đó. Đây này. Thế là được rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ lấy xe và đi thôi. Đó, những cái xe này thì nó sẽ luôn luôn ở những cái khu vực đông người hoặc là địa điểm du lịch thì luôn luôn có những cái bãi xe kiểu như vậy. Hoặc là ví dụ như là trước cổng trường chẳng hạn. Đây, ngoài cái xe này thì sẽ có những cái xe khác mà mọi người nhìn thấy không? Đó. Tuy nhiên là cái hôm nào mà ví dụ như là học sinh, sinh viên đi chơi nhiều ấy thì việc tìm xe này cũng khá là mệt đấy. Chúng ta sẽ phải đi bộ chỗ này chỗ kia. Thôi, Linh sẽ đi trên vỉa hè để lên và quay đầu ở cái góc trên kia. Đó. Đây là một quang cảnh gần với khu vực trường Đại học Bách khoa Quế Lâm, một ngôi trường mà có rất là nhiều những bạn du học sinh Việt Nam theo học. Đấy, thì có lẽ là trong những người mà đang xem kênh của Linh đây thì biết đâu đó cũng có một vài bạn đã đăng ký và đã theo dõi một vài những video của Linh rồi thì sao, đúng không? Bởi vì là khi mà Linh đến đây thì cũng có một số những người bạn học sinh các bạn biết và có đăng ký. Đấy, ngoài ra thì Linh thấy là kênh của mình thì cũng có khá các bạn trẻ theo dõi đấy. Hy vọng là sau này khi mà đến với những cái ngôi trường khác thuộc những thành phố khác của Trung Quốc thì lại nhận được cái sự hỗ trợ nào đó của các bạn. Linh đợt này thì ở với hai em trai, một là tên là Long và một tên là Hoàn. Thì Hoàn nhắn cho Linh trước đó, và sau đó thì mình đến đây và vô tình lại không ngờ là ở đây có một bạn Cao Bằng, đó là bạn Long. Tiếc là hai anh em thì chưa kịp quay với nhau tí nào. Đó, bây giờ chúng ta sẽ sang đường nhé. Linh thì đang đi ở trên vỉa hè đấy. Sang đường thì chúng ta sẽ lại đi qua cái chỗ phần đường dành cho người đi bộ thôi. Và bây giờ thì đèn đang xanh cho nên là chúng ta sẽ sang đường. Đấy, đèn đang xanh kia kìa. Đấy. Mình sẽ đi vào hướng bên trong này. Đó. Quý vị khán giả nhìn thấy không? Đấy, những cái con đường của thành phố Quế Lâm này. Ở đây chỉ là một cái đoạn ngắn ở ngay trước cổng trường thôi. Và
Hôm trước Linh đã đi một cái quãng đường từ nhà ga cao tốc về và mình thực sự là choáng ngợp với những con đường ở đây. Mặt đường thì nó không phải là đẹp lắm đâu, nhưng mà được cái là cây xanh và cái chiều rộng các thứ là, hoặc là về làn đường này kia thì thật sự là đẹp luôn. Và nó rất là mát vào mùa hè, hoặc là ví dụ như là ban ngày ấy, khi mà trời nắng nóng ấy, thì với những hệ thống gọi là nhiều cây xanh như vậy thì đi lại nó cũng đỡ nắng nôi, đỡ vất vả hơn. Đó, cũng như những cái tập vừa rồi Linh quay ở những cái thành phố khác thì mình cũng lại đi theo cái kiểu là tùy duyên thôi. Cứ đi như vậy để cho quý vị khán giả cùng xem những con đường tại thành phố Quế Lâm để xem như thế nào. Khu này là thuộc quận Thất Tinh. Thuộc quận Thất Tinh thì quận này nó thiên về là tập trung các trường đại học này, nói tóm lại là thiên về giáo dục nhiều hơn. Còn khi mà chúng ta sang bên kia cầu Giải Phóng ấy, thì lát nữa Linh sẽ phải đi qua cái cầu đó. Thì khu bên đấy sẽ tập trung là tóm lại là thương mại dịch vụ này kia, thì ở bên đó thương mại dịch vụ tài chính đó. Cái chỗ này thì Linh vẫn còn nhớ đường, bởi vì là mình cũng đi lại để ăn tối ăn trưa với các em ở đây một vài lần rồi. Khi mà chúng ta rẽ sang đường bên kia, Linh cũng phải rẽ đấy, thì sẽ đi qua, tóm lại là sẽ đi qua cái cổng trường Đại học Bách Khoa này, nhưng mà là cái cổng chính ấy. Đó, như là hôm nọ khi mà Linh đến đấy thì Linh đã phải dừng và hỏi các em học sinh Trung Quốc để tìm về cái hướng là cổng đông. Cổng đó thì gần với ký túc hơn. Bây giờ thì đang là cái giây phút đi bộ này. Đó, cho nên là ô tô người ta sẽ phải dừng thôi. Và đặc biệt là có một cái điều là những cái chiếc ô tô ở đây, tóm lại là cái người sử dụng ô tô đây người ta có cái xu hướng là đi rất nhanh và sau đó là phanh rất gấp, bởi vì là sẽ trong cái quá trình di chuyển người ta mà gặp cái người đi bộ ấy, dù là họ đang đi đúng hay sai thì người ta vẫn phải nhường mọi người ạ. Bởi vì khi mà họ lỡ may va chạm vào ai thì họ bị phạt rất là nặng, hình như là còn bị phạt tù cơ. Cho nên là tại thành phố này cái việc ô tô nhường đường cho những phương tiện nhỏ hơn, ví dụ như là những chiếc xe máy điện hoặc là người đi bộ là chuyện hết sức bình thường, và họ bắt buộc phải nhường ấy, kể cả là những người này đang đi đi đúng hay là sai như thế nào. Đó. Thì cái này thì nó cũng không phải là quá là đặc biệt đâu, nhưng mà tại thành phố này thì họ phải chấp hành nghiêm chỉnh cái đó, bởi vì là họ sẽ bị phạt rất là nặng. Đây, hãy nhìn những hàng cây của họ đi. Ui dồi ôi, đẹp thì thôi rồi, lát nữa mà lên đến cái chỗ trung tâm thành phố ấy thì sẽ còn đẹp nữa mọi người ạ, sẽ còn rất là đẹp nữa. Hôm trước thì Linh cũng đã cùng với Hoàn và đi đến phố đi bộ rồi, đến phố đi bộ của thành phố Quế Lâm này rồi, phố đi bộ trung tâm ấy. Đó, nhưng mà hôm đó thì đi buổi tối với cả là Hoàn là người lái xe, cho nên là mình cũng chưa nhớ rõ lắm đâu, chỉ nhớ mang máng như vậy thôi. Quế Lâm này sẽ nhiều bạn du học sinh từng du học hoặc là đang du học. Đấy, có rất là nhiều người cũng đã từng du học và quay trở về rồi. Thì bản thân Linh là cũng có một người bạn là trước đó thì học Đại học Sư phạm Quảng Tây, nằm tại Quế Lâm này, và bây giờ thì du học từ rất là nhiều năm trước rồi, từ năm 2010 mấy rồi. Đó. Ở Quế Lâm này đây, mọi người sẽ thấy rất nhiều chiếc xe buýt 2 tầng như vậy. Họ phát triển cái hệ thống xe buýt 2 tầng, cho nên là mình dễ gặp những chiếc xe như vậy lắm. Ở bên này là một cái khu gọi là khu ăn uống của các bạn du học sinh bên này này. Ở bên này này mọi người, bên tay phải này, bên mà Linh đang quay vào ấy. Đó. Ở đây sẽ có rất là nhiều những quán ăn đủ kiểu luôn. Cơm, phở, bún, những cái món nước. Đó, toàn là xe buýt 2 tầng nhiều thôi. Đây là xe buýt số 10. Xe buýt ở đây thì họ sẽ mỗi lần mình lên xe buýt ấy, mình sẽ mất là 2 tệ. 2 tệ thì tương đương với 7.000 tiền Việt Nam. Và mình cứ đi thôi, đi đến cái nơi mà mình muốn đến thôi. Đây là cổng chính đây, đây là cổng chính của Đại học Bách Khoa Quế Lâm đây. Ngôi trường này là vô cùng nhiều các bạn học sinh đây này. Ô tô người ta phải nhường đường này, đấy. Chỉ cần thấy có người dân mấp mé ở bên cạnh đường này có ý định sang đường thôi là họ sẽ dừng và nhường đường cho những người đi bộ. Một cái điều rất là rõ ràng nhận biết khi ở thành phố này.
Quế Lâm này rất là nổi tiếng với non nước mọi người ạ. Non nước có nghĩa là hệ thống núi đá vôi này với là sông hồ này. Thì trong thành phố này thì có 2 sông và 4 hồ. Trong đó thì có sông Lý Giang đó, sông Lý Giang hoặc là sông Ly Giang gì đó, và sông Đào Hoa. Ngoài ra thì còn 4 cái hồ nữa. Ngoài ra thì còn 4 cái hồ nữa mọi người ơi. 4 hồ đó thì Linh quên mất tên rồi. Lát nữa thì mình sẽ đi loanh quanh gần gần với bờ sông để quay cho mọi người xem. Đấy, nhìn cái hệ thống cây cối của họ này. Cây rất nhiều luôn đấy. Toàn cây kiểu như là cây đã được trồng lâu năm rồi ấy. Có nghĩa là cái tầm nhìn về quy hoạch của người ta đã đi từ rất lâu rồi. Đó, tầm nhìn về quy hoạch về xây dựng đường xá của họ thì đã từ rất lâu rồi, từ phải tính bằng chục năm trở lên rồi. Ở thành phố này thì về giá cả của những cái quán ăn ấy, thì cũng không phải là đắt. So với Liễu Châu ấy thì Linh thấy Liễu Châu đắt hơn. Còn thành phố này thì nó trung bình là từ 12 đến 15 tệ cho một suất ăn nào đó. Ví dụ như là chúng ta đi gọi cơm đi, hoặc là gọi một bát bún, một bát phở gì đó đi, thì nó loanh quanh khoảng 12 đến 15 tệ. Thì 15 tệ thì nó cũng chỉ khoảng 50.000 thôi mọi người ạ. Hơn 50.000 một chút thôi. Đó, thì đấy là một cái suất ăn thuộc diện là đắt ở đây rồi. Còn chưa đi đến cái chỗ xem nào. Mình thì cũng chưa rõ đường lắm đâu. Mình nãy cũng kịp xem bản đồ trước một chút rồi, nhưng mà bây giờ đi hướng nào nhỉ? Xem hướng nào đi nhá. Và ngay phía trước đây là có đây này. Đó, một cái khu gọi là khu du lịch. Đây chính là công viên rồi. Đây chính là công viên Thất Tinh. Một công viên rất là nổi tiếng tại thành phố Quế Lâm. Đây này. Người ta đang đi chơi ở đây cũng khá đông đấy. Bây giờ thưa quý vị khán giả là đã hơn 5 giờ chiều rồi. Đã hơn 5 giờ chiều giờ Trung Quốc rồi. Ở trong một cái thành phố thôi nhưng mà họ có rất là nhiều công viên. Và ngôi trường này thì nó gần với công viên Thất Tinh, là một công viên rất là nổi tiếng về du lịch tại Quế Lâm. Và ở đây thì có một cái hệ thống những cái ngọn núi, có 7 núi thì phải. Thất Tinh thì tượng trưng thất, đây là có 7 ngọn núi rồi đó. Nhưng mà núi đấy thì không biết là họ có đặt những cái tên khác nhau không, chắc là có. Trong thành phố thì Linh thấy là những ngọn núi nó cũng không phải là quá là cao hay gì đâu. Cũng là bình thường thôi. Trong những tập sắp tới khi mà Linh đi đến cái khu Dương Sóc, một cái nơi mà đặc biệt nổi tiếng của Quế Lâm ấy, thì có lẽ là mình sẽ thấy hệ thống núi non hoặc là sông nước nó hùng vĩ hơn, nhìn nó sẽ bắt mắt hơn. Những cái bức tranh gọi là như những bức tranh phong cảnh luôn. Linh đang đi trên một cây cầu nhỏ, một cây cầu đá nhỏ thôi. Lại đi ngược sáng mất rồi. Sợ rằng là một lát nữa thôi thì những con đường ở đây sẽ bị tắc đường mất. Cái đoạn này thì đường nó nhỏ, hơn. Và nó gần với cái khu trung tâm hơn rồi thì phải, cho nên là nhiều những phương tiện xe cộ đi lại hơn rất là nhiều. Đây này, đấy. Chúng ta sẽ thử xem những chiếc xe ở trên đường là xe xăng hay xe điện nhiều hơn nhé. Xem nào. Những chiếc xe màu xanh lá cây, biển xanh lá cây, ví dụ như này này, thì là xe điện này. Đó. Còn những chiếc xe màu xanh dương, biển xanh dương, đó thì là xe xăng. Và tạm thời trước mắt là chưa biết là điện hay là xăng nhiều hơn, nhưng mà đã thấy là họ đi rất nhiều xe thương hiệu của chính đất nước họ sản xuất. Đó. Ví dụ như là cả hai chiếc xe trong camera này thì đều là hai chiếc xe Trung Quốc này. Ui, quý vị ơi, Linh lại đi đến một cái con đường mà nó
Trời ơi, nó dập bóng cây xanh luôn đấy. Phải nói là nó tối tối vào luôn đấy, chẳng qua là cái camera mình sáng. Còn ở bên ngoài là chỗ này trông nó tối mù vào luôn đấy. Ui, nhìn những cái hàng cây này. Trời ơi là trời. Mình thích Quế Lâm là bởi vì là những cái hàng cây như vậy đấy. Hôm trước khi mà mình đến mình đã phải rất là choáng ngợp. Cái cảm giác đầu tiên ấy, nó là sự ngạc nhiên. Bởi vì là mình cũng đâu mới phải là đến Trung Quốc hay là đến thành phố Trung Quốc lần đầu đâu. Tuy nhiên là khi mà đến Quế Lâm thì mình rất là bất ngờ. Bởi vì là hệ thống đường xá cây cối của họ. Linh đang đi qua một cái ngã tư. Đó, một cái ngã tư này. Đó. Thành phố này người ta đi xe điện cũng rất là nhiều. Lên đây thì đông quá trời luôn. Toàn cây to, toàn những cái cây như này. Đi thế mới thích chứ. Thành phố này thì đúng là thành phố dành cho người già, nó là hợp lý nhất. Hoặc là dành cho những người mà thích cuộc sống bình yên nhẹ nhàng, những người mà có cái cuộc sống mà nó hướng nội một chút. Đấy, nó sẽ không xô bồ, không quá là năng động giống như những cái thành phố khác của Trung Quốc, mà nó thiên về cái kiểu là nghỉ dưỡng, nghỉ ngơi nhiều hơn. Một điều Linh nhận ra nữa đó là ở trong thành phố này ấy, thì ít khi thấy những tòa nhà cao tầng. Đúng rồi. Bởi vì là hôm trước thì hai em đã nói với Linh rằng là thành phố này họ cấm xây dựng những cái tòa nhà cao, cho nên là mình thấy là nó cũng chỉ tầm tầm như này thôi. Nó không gọi là, đây thì chắc tầm 5-6 tầng thôi. Chắc là tầm 10 tầng đổ xuống, ví dụ vậy. Chứ còn những cái tòa nhà kiểu cao chót vót giống như những cái thành phố khác thì mình còn chưa thấy cái nào đâu. Chưa thấy cái nào đâu. Trời ơi là trời. Đường phố đẹp. Ui, trong này như lại là một khu công viên mọi người ạ. Hình như là như vậy. Đấy, đường xá nó phải thế chứ. Toàn cây thôi. Toàn cây với cây thôi. Mát rượi luôn. Mà nó là ở trong trung tâm của thành phố đấy. Đấy, nhìn cái làn đường dành cho người đi bộ xem. Người ta xây cao hơn một cái bậc, một cái viên gạch. Đó, một cái viên gạch khoảng 20 phân. Sau đó thì nó còn làm màu mè nữa. Những cái vạch vàng vàng như này này. Đấy, những cái vạch vàng vàng này thì không nói thì nhiều người cũng không biết đâu. Đấy là những cái phần đường dành cho những người mà kiểu như là người ta bị khiếm thị ấy. Đó, những người bị khiếm thị có nghĩa là người ta phải dò dựa trên những cái kiểu gạch nổi như này này. Đấy, những cái nổi kiểu vậy để đi lại. Thì không phải là ở Việt Nam không có đâu, chẳng qua là nhiều người không biết thì Linh truyền đạt cái thông tin này lại thôi. Bây giờ mình sẽ lại đi vào đây nhé. Chết rồi, mình cũng không biết là mình đang đi đâu đâu. Khéo lại tí lại vòng về gần với ký túc cũng lên. Thấy một cái đoàn người rẽ sang là Linh cũng rẽ sang thôi. Lại đi qua một cây cầu, khéo lại về gần với ký túc cũng lên. Thật đấy chứ. Tại vì lúc nãy mình vừa qua một cái cây cầu đá ở trên kia rồi. Nước non sạch lắm mọi người, ở dưới sông sạch lắm. Không biết là cái xe Linh nó đã cảnh báo một cái gì đó. Đây, những cái ngọn núi ở đây nó cũng chỉ cao tầm như này thôi. Nó không cao hơn đâu. Thôi Linh rẽ sang bên phải đi. Đi lang thang như này cũng hay. Có nhiều khán giả bình luận trên kênh của Linh rằng là cũng thích cái kiểu đi lang thang như vậy. Và nếu như mà có dịp thì cũng muốn là cùng Linh đi chơi này kia. Nhưng mà thực sự là cái thời gian này thì Linh tập trung đi quay rất là nhiều. Vậy nên là khi mà Linh dẫn ai theo thì nó vừa không tiện cho mọi người, cũng không tiện cho Linh. Đấy, thực sự phải nói là như vậy. Bởi vì là Linh đi quay rất là nhiều. Và nếu mà quý vị khán giả đi theo Linh ấy, thì Linh sẽ không dẫn mọi người đi đến những cái điểm du lịch được đâu. Và cái giờ giấc sinh hoạt của mình thì nó cũng lộn xộn đấy. Quay có những hôm quay nửa đêm mới về.
Đấy, hoặc là có những hôm thì lại đi rất là sớm, còn có những hôm thì đến tận chiều tối mới chui ra khỏi nhà. Đấy, cho nên là cái giờ giấc nó không chuẩn được đâu. Với cả là kể cả ăn uống cũng như vậy, thì Linh cũng ăn linh tinh luôn, chứ Linh không phải là gì đâu, bởi vì là mình đi quay mà, gần như là mình toàn đi một mình thôi, cho nên là mọi thứ sinh hoạt nó đều không có giờ giấc trật tự. Trong khi khán giả của Linh thì cũng nhiều người là đều là các anh, các cô, các chú trung tuổi rồi, cho nên là Linh không thể dẫn đi theo cái kiểu mà Linh đang đi được. Nhưng mà Linh có những cái tour liên quan đến du lịch Trung Quốc. Đấy, mọi người nghe tour thì nếu mà chưa đi thì mọi người nghĩ là nó cũng rất là mệt, đúng không? Đi theo tour thứ rất là mệt, đúng không? Tuy nhiên là cũng không hẳn như thế đâu. Đó, trước khi mà Linh đi tự túc như vậy thì Linh cũng đã đi theo tour rất là nhiều. Và theo tour ấy, nó có cái đặc điểm là sẽ rẻ hơn là một này, sau đó là được ăn ở nhà hàng, ở khách sạn xịn hơn so với cái việc là đi tự túc như này. Đi tự túc như này thì Linh đã rất là tiết kiệm rồi đấy, đã phải nói là rất là tiết kiệm rồi, nhưng mà bản thân mình thấy còn rất là tốn kém cho những cái chuyến đi. Đó, mỗi chuyến đi khoảng 2 tuần thì Linh cũng tiêu, ví dụ khoảng 2 tuần đi thì Linh cũng phải tiêu đến là mười mấy 20 triệu mọi người ạ, chứ không hề ít đâu, trong khi mình là thuộc diện là đi toàn ăn linh tinh, rất là tiết kiệm rồi đấy. Còn nếu mà đi theo tour ấy, thì quý vị khán giả có thể đi những cái tour 20 triệu nói thật sự là đã đi đến Thượng Hải, Bắc Kinh, hay là đi đâu rồi ấy. Đi ví dụ 6 ngày 5 đêm rồi chẳng hạn, và ăn uống thì sang trọng, nhà hàng, khách sạn đầy đủ luôn. Tại vì đi theo tour thì nhiều người cộng gộp lại mà, cho nên là công ty người ta sẽ biết tự lo cho mình rất là nhiều thứ. Còn đi như vậy thì sẽ phải tự lo hết. Mỗi cái thì nó đều có những ưu nhược điểm riêng, đúng không? Còn sau này hoặc là còn một cái nữa đó là ở những cái thành phố này thì Linh đều một số thành phố Linh đi, hoặc là có những thành phố chưa đi nhưng mà Linh có những cái mối quan hệ. Bởi vì thứ nhất là Linh cũng quay được một thời gian rồi, thứ hai là có những người bạn mà Linh quen trước đó, và các em ấy thì có thể là du học sinh, hoặc có những người thì đang làm việc tại một trong những cái thành phố của Trung Quốc ấy, thì họ cũng nhận để dẫn khách đi xem hàng hóa nhé mọi người. Có nghĩa là dẫn khách đi xem hàng hóa ở Trung Quốc này, để tìm nguồn hàng này, hoặc là đi du lịch. Đó, đi du lịch theo cái kiểu tự túc ấy. Đó, đi du lịch theo kiểu tự túc ấy. Và những cái tour không phải do công ty sắp xếp, set up gì đâu, mà là tour do chính cái người dẫn ở tại thành phố đó. Ngay tại Quế Lâm này thôi, thì đợt này Linh đến ở với các bạn sinh viên mà, cho nên là trong số đó thì có những các bạn ấy thì đã học ở đây rất là lâu năm rồi, 5-6 năm rồi. Đó, và trình độ tiếng Trung các thứ là tóm lại là rất là đỉnh rồi, HSK5, HSK6 rồi. HSK6 là một mức rất là cao đấy mọi người ạ. Và các em ấy cũng nhận dẫn tour nhé mọi người, nhận dẫn tour tự túc tại thành phố Quế Lâm. Đó. Và nếu như quý vị khán giả, những người đang xem kênh của Linh ấy, có một cái nhu cầu về du lịch tự túc tại Quế Lâm thì hoàn toàn Linh có thể kết nối cho, để thứ nhất là giúp đỡ các em học sinh có thêm một cái nguồn thu nhập. Đó, thứ hai là chính quý vị khán giả, những người muốn đi theo tour ấy, thì cũng có cơ hội để đi theo tour kiểu tour tự túc. Đó, chứ không phải là tour theo cái kiểu là tour kiểu công ty. Ngoài ra thì còn có những người muốn đi tìm những cái nguồn hàng ở Trung Quốc ấy, hoặc là kể cả kết nối để làm hàng hóa. Ví dụ như là có những người thì muốn bán hàng từ Việt Nam sang Trung Quốc, hoặc có những người thì muốn bán hàng từ Trung Quốc về Việt Nam, muốn nhập hàng từ Trung Quốc để về Việt Nam bán. Thì cả hai chiều Linh đều có những cái mối quan hệ đó, những cái mối quan hệ về hàng hóa, cho nên là quý vị khán giả hoàn toàn có thể kết bạn với Linh, và muốn hỏi gì thì cứ nhắn tin cho Linh ở Zalo. Còn cái việc là gọi điện cho Linh thì hơi khó, bởi vì là Linh đang ở Trung Quốc mà, cho nên là mọi người sẽ rất là khó để gọi cho Linh. Chỉ có là nhắn tin Zalo thôi. Và gần như là buổi tối thì Linh mới có thời gian để mà xem tin nhắn, bởi vì cả ngày thì mình đã ở bên ngoài rồi. Tối thì cũng phải tối muộn muộn cơ, thì cũng mới có thể là xem, check lại những cái tin nhắn Zalo. Mọi người thấy không? Người ta dừng xe các thứ là cũng vớ vẩn linh tinh đó. Camera thì ngay ở trên đầu, nhưng mà những cái xe bán hàng thì họ vẫn cứ dừng bán ở trên cầu này, hoặc là trên đường này. Đấy không phải là điều hiếm gặp đâu.
có nhiều người hiểu nhầm rằng là Trung Quốc có một cái hệ thống chấm điểm công dân ấy. Đấy, nhưng mà như một cái clip trước đó Linh có lên rồi thì nó không phải là chấm điểm công dân. Nó không phải là chấm điểm công dân. Nó chỉ là một cái app về tín dụng của Alibaba mà thôi. Đó, một cái điểm số của Alibaba. Nếu mà quý vị khán giả còn tò mò về cái đó thì có thể tìm lại video đó để xem. Còn ở bên này thì mình thấy là người dân người ta cũng rất là thoải mái. Nó cũng không phải là bị cái gì gọi là bị sao nhỉ, bị kiểm soát là quá là chặt chẽ hay như thế nào đâu. Riêng cái việc là đi đường thôi mọi người nhìn xem. Thứ nhất là mũ bảo hiểm thì người cũng đội người không. Và gần như là cái việc là mình bị bắt ấy, thì cảnh sát không bao giờ nó phạt. Hôm nào Linh liều lĩnh hơn một chút thì Linh sẽ test thử để cho công an giao thông bên này người ta bắt mình, để quay một cái đoạn ngắn ngắn để chia sẻ đến quý vị khán giả. Gần như là những cái việc là đi những cái chiếc xe như này này, hoặc là việc không đội mũ thì bị bắt ấy, họ không phạt gì cả. Nếu mà mình đi xe điện đó, nếu mà mình đi những chiếc xe điện kiểu này, hoặc là những cái chiếc xe như là đằng trước quý vị khán giả đang thấy ấy, đấy, họ không phạt đâu, họ chỉ nhắc nhở thôi. Còn ô tô ấy thì họ sẽ bị phạt. Ô tô thì chắc là cái luật nó sẽ cứng hơn. Và sẽ bị trừ điểm này kia. Tuy nhiên là cái mức phạt giao thông ở bên này thì nó thấp. Thực sự là nó thấp để mà nếu mà đem ra so sánh. Đấy. Nếu mà đem ra so sánh thôi, ví dụ như là so sánh với cái mức phạt giao thông ở Việt Nam. Đấy, thực sự là như vậy. Nhưng mà Việt Nam chúng ta thì cũng cần phải phạt cứng một chút như vậy. Đôi khi nó cũng mới giúp mọi người gọi là đi đứng nó một cách cẩn thận hơn, an toàn hơn. Ngoài ra thì cái hệ thống đường xá của họ nó cũng tốt đi. Hệ thống đường xá của họ là cũng thứ nhất là rộng, có những cái làn đường riêng. Đấy. Nó phân làn rất là khoa học. Ví dụ như này này, đấy, phân làn rất là khoa học. Ô tô thì lúc nào dừng đèn đỏ cũng dừng phía sau. Nó có một cái vạch dành cho ô tô phải dừng phía sau mà. Sau đó thì những cái nơi dừng ấy thì người ta có thứ nhất là tô màu này, hoặc là người ta vẽ một cái đường kẻ trắng ấy, đó, để biết là mình phải dừng ở đâu, đấy. Ở Trung Quốc này thì có một cái điểm yếu, đấy là gái xinh rất là ít mọi người ạ. Cực kỳ ít gái xinh. Gái xinh nó chỉ ở trên TikTok,抖音thôi. Hoặc là thỉnh thoảng chúng ta đi đến những cái địa điểm gọi là chụp ảnh, kiểu như là những cái địa điểm du lịch ấy. Các bạn thuê trang phục mặc đồ này kia để chụp ảnh ấy. Thì thỉnh thoảng chúng ta gặp một vài bạn kiểu rất là xinh thôi. Hoặc là phải đi đến những cái miền khác của Trung Quốc. Ví dụ như là đi đến những cái khu vực cao cao phía Bắc của Trung Quốc ấy, Tân Cương này kia ấy, thì may ra là sẽ gặp nhiều người xinh xắn hơn. Còn đa phần ấy thì nếu mà đi đường từ nãy đến giờ ở Việt Nam thì có lẽ là gặp rất là nhiều bạn nữ xinh xắn, xinh đẹp rồi. Nhưng mà Trung Quốc thì từ nãy đến giờ còn chưa phải lên một lần nào cả. Còn một cái điểm gọi là nhược điểm nữa của con gái Trung Quốc, đó là hút thuốc rất nhiều mọi người ơi. Hút thuốc, cái tỷ lệ hút thuốc của con gái Trung Quốc Linh không ngờ là nó lại cao đến như vậy. Từ những em gần như là đôi khi Linh thấy các bạn giống như kiểu là tầm cấp 2 tới lớp 8, lớp 9 thôi, nhưng mà là trên tay đã cầm điếu thuốc rồi. Em gái nhé mọi người nhé, chứ không phải con trai đâu. Em gái ấy. Rất nhiều người con gái hút thuốc. Còn Việt Nam thì hiếm. Việt Nam thì lâu lâu chúng ta thấy một người thôi. Đặc biệt là phụ nữ thanh niên thì ít lắm. Hiếm khi nào thấy một bạn nữ nào Việt Nam là cầm một cái điếu thuốc xong rồi để hút phì phò lắm. Nhưng mà hình như là Linh đi sai đường rồi. Linh đang không biết là Linh đang đi đâu đây. Bởi vì là cái trung tâm ấy thì hôm trước Linh đã cùng Hoàn đi một chuyến rồi. Nó không như thế này. Bây giờ biết rẽ vào đâu đây. Cái này là gần như là ra khỏi thành phố đến nơi rồi ấy. Cảm giác là những cái tòa nhà nó cũng cũ rồi đây này. Không đúng rồi mọi người ạ. Cái việc quay như vậy thì nó cũng nhàm chán. Theo bản thân Linh thấy là nó cũng nhàm chán. Nhưng mà mình cảm thấy là sẽ có một số
lượng những người muốn gọi là muốn tìm hiểu, hoặc là không, chỉ là đơn giản là muốn biết thêm về một cái thành phố của Trung Quốc thôi. Cho nên là khi mà đi đến những cái thành phố nào thì Linh cũng cố gắng là mình cứ đi loanh quanh như vậy để quay về con đường hoặc là về những cái khu dân cư, tóm lại như vậy để chia sẻ đến quý vị khán giả. Bản thân mình thì bản thân Linh thì cũng muốn như vậy mà. Mình cũng muốn là mình đến thành phố này, sau này mình không đến nữa, nhưng mà khi mà mình nhớ lại hoặc là khi mà nhắc đến thì mình còn biết rằng là mình đã đi được một vòng Quế Lâm rồi đấy chẳng hạn. Nó cũng hay. Đây, chúng ta bây giờ sẽ dừng ở đây nhé. Đây này, vạch đường các thứ, người ta tô màu cho nên là nó dễ dàng, nó nhận biết lắm. Nhưng mà bây giờ mình lên trên kia rừng thì đúng hơn, dừng ở đây không đúng đâu. Đấy, ví dụ muốn đi thẳng chúng ta sẽ dừng ở trong ô đỏ, muốn rẽ sang bên tay trái, đây, dừng ở bên này, bên màu vàng. Đó, nó khoa học như thế. Cho nên là mình đi là mình biết đường thôi. Ở trên kia có một anh cảnh sát đang thì kìa, đấy. Chủ yếu là người ta sẽ gọi là phân làn thôi, nhưng mà thực ra là cũng chả tắc đường mà phân làn luôn. Thành phố này không có hệ thống tàu điện ngầm. Thành phố này và Liễu Châu đều không có tàu điện ngầm, bởi vì là nó mưa nhiều. Nó mưa nhiều cho nên là không thể nào mà xây dựng được một cái hệ thống tàu điện ngầm giống như những thành phố trước đó Linh đi. Tuy nhiên là ở Nam Ninh ấy, cũng là một cái vùng đất của Quảng Tây, nhưng mà ở đó người ta lại xây dựng được tàu điện ngầm thế mới đỉnh chứ. Rồi, thưa quý vị, là đây, quý vị khán giả nhìn xem. Đây là một cái gọi là một cái chốt, một cái bốt công an. Thì nhiều lắm, những cái bốt như này ở Trung Quốc nhiều lắm. Ở ngay bên cạnh đường, ở gần trường học. Tóm lại là ở bất cứ mọi nơi, cực kỳ nhiều luôn. Ngoài ra thì cộng với cái hệ thống camera dày đặc ấy, thì người Trung Quốc nói rằng là ở Trung Quốc ấy, thì không có một cái gì gọi là bí mật cả. Đó, không có một cái gì gọi là bí mật cả. Khi mà Linh đi đến đây thì Linh thấy rằng là có rất là nhiều những người ta đi bộ. Thì biết đâu rằng là đã gần đến với cái khu phố đi bộ rồi cũng nên. Nhiều người đi bộ lắm. Và những cái chiếc xe điện này nó cũng dày đặc hơn, đang được đỗ ở bên cạnh đường. Thì có lẽ là một cái khu phố đi bộ nào đó thì nó đã ở gần với trên này rồi. Không biết là có đúng là cái phố đi bộ hôm trước Linh đi không, hay là một con phố đi bộ khác. Ui dồi ôi, trồng cây cối thích quá. Thích mỗi cây thôi. Thích mỗi cây và con đường thôi. Đấy, xinh xắn này. Có nhiều gọi là nhiều nàng thơ hơn rồi. Vậy nên là chắc là sắp đến một khu phố đi bộ thật sự rồi. Nó như là những cái khung cảnh ở trong phim luôn đấy. Về cái đường xá này này. Ở Trung Quốc thì là tiện lợi. Một cái đặc điểm nữa của Trung Quốc đó là sự tiện lợi. Tiện lợi ở đây là chúng ta, thứ nhất là những cái dịch vụ công cộng rất là nhiều. Ví dụ như là thuê xe điện. Thứ hai là nhà vệ sinh công cộng. Thứ ba là việc nổi bật với cái việc shipper. Hoặc là những cái gì mà liên quan đến mua hàng hộ. Đó, đây là những cái rất là nổi trội của Trung Quốc luôn. Thưa quý vị, là Linh vẫn đang phải tìm đường để vào cái khu mà Linh đã từng đi qua ở trung tâm cùng với bạn Hoàn. Ôi, đây không phải trung tâm đâu, nhưng mà đây Linh ngó ra ngoài cái con sông này đẹp lắm. Cái cảnh sắc của cái đoạn đường này đẹp vô cùng luôn, của cái con sông này này. Đây chắc là gần một cái điểm công viên, điểm du lịch nào đó của họ đấy. Đông người quá. Đây là thành phố du lịch đấy mọi người ạ. Thành phố du lịch cho nên là nó đông đúc như vậy đây. Sang đường mình không rõ là mình đang đi đâu luôn đấy.
không rõ nữa. Thấy hai bạn nữ đằng trước này cũng không biết đường đâu này. Họ cũng đang đi rất là lung tung luôn. Vậy nên là Linh cũng sẽ đi như vậy. Đây, mình thấy hai bạn nữ Trung Quốc này đi kiểu gì thì mình cũng đi như vậy luôn. Người ta cũng đang xem bản đồ, chắc là cũng đang muốn dò đến trung tâm. Đấy, việc đi những cái xe công cộng mà đi chở hai như này là phạm luật nhá, là sẽ rất là dễ bị công an, gọi là công an bắt. Bắt thì người ta chỉ nhắc nhở thôi chứ không phạt đâu. Chỗ này thì cũng gần, Linh thấy là cũng giống trung tâm rồi, bởi vì là rất là nhiều người đi bộ, phương tiện giao thông đi lại thì cũng nhiều. Nhưng mà Linh đang muốn tìm đến đúng cái nơi mà hôm nọ mình cùng với Hoàn đi chơi phố đêm ấy. Đấy, thì cái đấy thì chính là trung tâm này. Nhưng mà đi mãi mà chưa thấy luôn. Ôi giời ơi. Đường đẹp thôi rồi luôn. Mỗi cái là đông quá, tắc đường rồi mọi người ạ. Chui vào đây đúng kiểu tắc đường rồi. Đấy, xe buýt 2 tầng này. Thành phố này họ phát triển xe này nhiều bởi vì là khách du lịch nhiều. Ở bên này là những cái hàng quán, rất là nhiều những cái quán đồ ăn. Vậy nên là chắc chắn là trung tâm, có thể đây chính là một trong những cái con đường của trung tâm rồi. Ở Trung Quốc này mà biết đi thì nó lại thấy rất là tiện, rất là dễ. Bởi vì là mình sẽ không phải đau đầu là phải đi thuê xe ở đâu này. Đó, cái kiểu thế. Dùng mỗi cái điện thoại thôi là gần như là đã sống được ở Trung Quốc rồi. Nhưng mà điện thoại hết pin là khỏi sống luôn. Điện thoại hết pin là khỏi sống luôn thật sự. Bởi vì là tất cả mọi thứ nó sử dụng điện thoại mọi người ạ. Từ thanh toán, đặt vé tàu, đặt này đặt kia, tất cả mọi thứ là dùng cái điện thoại luôn. Bảo sao là người ta phát triển những cái trạm sạc điện công cộng, những cái cục sạc dự phòng ấy. Ô tô người ta dừng rất là vớ vẩn. Dừng kiểu này là mình không biết phải đi như nào cho nó hợp lý luôn. Dừng người ta không dừng sát vạch. Nói thật là Linh đi taxi ấy, khi mà Linh đi taxi ở cái thành phố này ấy, thì có những lúc phải nói là kiểu bực mình luôn đấy. Bởi vì là họ dừng xe một cách rất là kiểu có thể nói là ngớ ngẩn luôn. Người ta không áp sát vào bên trong này đâu nhá. Mà nhiều khi nó dừng đúng ngay giữa đường ấy mọi người ạ. Xong rồi cho mình xuống. Nhiều khi là sợ mở cửa, khi mà mình mở cửa ấy, mở cửa để bước xuống ấy, là còn phải rất là lo lắng là bị va chạm vào người này người kia ấy. Nhưng mà họ vẫn dừng như vậy, mình cũng không hiểu luôn. Và không phải là một người như vậy đâu, mà gặp rất là nhiều taxi như vậy rồi. Không biết là người ta đi xe kiểu gì luôn. Đấy, cho nên là nói họ ý thức cao thì nó cũng nó cũng là cũng tùy thôi mọi người ơi, nó cũng tùy thôi. Còn mà ô tô thì không nói làm gì rồi. Bây giờ nói đến xe máy điện thì cũng như vậy luôn. Đi rất là ẩu luôn, họ đi rất là ẩu luôn, chứ không phải là kiểu chuẩn chỉ gì đâu. Nhiều người nó cứ phi thôi ấy, nó không quan tâm là mình đang như nào đâu. Nhất là xe máy điện ấy. Ô tô thì người ta còn biết nhường đường. Nhưng mà mấy chiếc xe máy ấy, là đi ở Trung Quốc là chúng ta phải cẩn thận với mấy xe này. À, chỗ ngã tư này có một cái để Linh chia sẻ đến quý vị khán giả này. Quý vị khán giả thấy là họ đang dừng không? Mấy cái con xe đằng trước Linh đây này. Đấy, 1, 2, 3 này. Đấy, nó dừng có cái vạch để dừng xe, để người ta có thể rẽ sang bên trái. Dừng ngay gần như là có thể là có nói là giữa đường luôn. Nó có vạch đấy, chẳng qua là ở xa thì hơi khó nhìn. Đó, để những cái chiếc xe này này, 1 chiếc này. Đấy, xong rồi bên này này, 2 chiếc này. Hay là 3 chiếc này, đấy, những cái chiếc xe này mà sắp rẽ trái. Và cái đoạn dừng của người ta là tận trên này là vẫn đúng luật nhá.
nó có vạch ở trên đó. Ông này, hai ông này, ông hóa ra là quay đầu. Đấy, quay đầu người ta cũng phải lên tận trên này để quay đầu, chứ không phải là quay ở ngay chỗ này đâu, chứ không phải là đến cái chỗ này xong rồi quay luôn đâu, mà nó phải lên đến đúng cái vạch ở trên này, đúng cái vạch ở trên này này. Đấy, chỗ Linh chỉ này, chỗ này này, đấy, để quay đầu. Thưa quý vị, là phải đi rất là lâu thì Linh mới đi đến chính xác cái cây cầu Giải Phóng và để sang bên cây cầu ấy này. Ôi trời ơi, mình đã đi từ lúc trời còn sáng và bây giờ thì đã gần tối hẳn đến nơi rồi. Nãy Linh đã đi nhầm ở cây cầu khác và mình cứ nghĩ rằng đó là cái cây cầu này. Đó, chúng ta lại bắt đầu thấy rất là nhiều người ta đứng ở trên cầu chụp hình, hoặc là họ có những cái xe bán hàng. Nhiều khi đây còn có những người mà dừng xe ở ngay trên đường luôn để mà chụp hình con sông. Đó, hình ảnh về con sông, những ánh đèn. Và từ xa xa đây chúng ta đã nhìn thấy cái lầu đây, cái lầu mà các em học sinh nói rằng đây là lầu Ngưng Bích đây, để tiện gọi là chỉ những cái địa điểm cho nhau thôi, chứ cái lầu đó thì không phải là lầu Ngưng Bích đâu. Ngưng Bích là một cái lầu có tên trong tác phẩm của đại thi hào Nguyễn Du, trong tác phẩm Truyện Kiều. Đó, và bây giờ chính xác ở trên này mới là trung tâm này. Đi gọi là khô cả cổ luôn thì mới đến mọi người ạ. Trong khi nó không phải là quá xa, chỉ là do mình lạc đường thôi. Nhưng mà dù sao thì trong cái quá trình lạc đường thì chúng ta lại thấy thêm hình ảnh của những con đường khác. Bây giờ thì Linh đi tìm nơi để cất xe và loanh quanh ở cái khu trung tâm này để quay những hình ảnh chia sẻ đến quý vị khán giả. Đó, trung tâm của Quế Lâm thì nó cũng chỉ như thế thôi. Nó không phải là những cái tòa nhà cao giống như những cái thành phố trước đó Linh quay. Và ánh điện thì nó cũng không nhiều bằng. Đó, những cái công trình lớn thì sẽ ít hơn rất là nhiều. Bởi vì thành phố này là du lịch kiểu thiên nhiên hơn. Và những cái điểm du lịch thì ở trong thành phố này cũng có. Nhưng mà những cái điểm ví dụ điểm Dương Sóc nổi tiếng hơn thì chúng ta sẽ phải di chuyển một quãng đường khá là xa, vài chục cây thì phải. Đây rồi. Đằng trước là cây cầu đâu, đằng trước là con sông Lý Giang đây rồi. Đông người quá. Bây giờ mới có tầm mấy giờ? Hơn 7 giờ quá, buổi tối giờ bên này mà đã đông như vậy rồi. Nhiều người còn đang chụp hình livestream rồi này. Thành phố này nó không sáng sủa cho lắm. Thứ nhất là ít đèn, thứ hai là nhiều cây xanh, thứ ba là những cái công trình lớn thì nó cũng không có quá là nhiều. Bảo vệ vẫy rằng là ở đây không còn chỗ để xe rồi, quá là đông rồi. Đấy, người ta vẫn sử dụng những chiếc xe như này để đi ở trong thành phố và bán những cái sản phẩm của họ. Ví dụ như đây là một cái cô ấy bán những cái quả dứa. Trung Quốc thì nó phân hóa sâu sắc hơn bên Việt Nam mình. Việt Nam mình thì giàu nghèo thì nó không quá là rõ rệt như này. Còn bên Trung Quốc thì mình thấy rằng là nó phân hóa rất là rõ rệt đấy mọi người ạ. Người nào giàu thì cũng rất là giàu, và nghèo thì trông nhiều khi còn khổ hơn bên Việt Nam mình nhiều ấy. Đây, cái con đường mà chúng ta đi ở đây này là cái con đường mà sẽ đi đến cái khu phố đi bộ mà trước đó Linh đã từng quay, là ngay ở trên này thôi. Đông quá, cứ càng về buổi tối thì lại càng đông. Đường nó nhiều cây cho nên là bị nhầm lẫn, rất là dễ nhầm lẫn luôn. Cái đoạn này thì cũng chả khác gì cái đoạn lúc nãy mình đi, thế mà mình đã lạc rất là lâu để tìm ra cái khu trung tâm này. Thành phố này thì thỉnh thoảng chúng ta sẽ thấy khách du lịch ngoại quốc nó nhiều hơn so với những cái thành phố khác mà Linh đi.
Và đặc biệt là những cái ngôi trường ấy thì sẽ có du học sinh của nhiều nước khác nhau, nhưng mà chủ yếu là những nước nghèo đến Trung Quốc học tập. Những nước nghèo hơn thì đến nước giàu hơn để học là cũng đúng thôi. Đấy, đường này mới gọi là đường chứ mọi người. Quá là đỉnh cao luôn. Đây là một cái con đường nằm bên cạnh dòng sông Ly Giang. Trời ơi, những cây này thì đúng là đã phải rất là lâu đời rồi. Nó như là một cái khu con đường ở trong một cái khu rừng ấy. Thôi có lẽ là bây giờ thì Linh sẽ lên đây và cất cái chiếc xe này thôi. Mình đã đi quá là lâu rồi. Ui, bốn bạn nữ này ăn mặc đẹp chưa? Váy vóc đẹp chưa? Cao luôn đấy, xinh xắn luôn. Đó. Này là đến giờ này là thấy nhiều bạn nữ xinh hơn rồi này. Nãy đi đường nhìn mãi không thấy ai. Nhưng mà đến một cái nơi tập trung rất nhiều người như vậy thì bây giờ còn không qua nổi đường nữa chứ. Oh my god. Xe này cũng sắp hết điện đến nơi cũng nên. Chắc là đi thêm một đoạn nữa. Xem nhé, xem là sau một cái quãng đường là hơn 2 tiếng vừa rồi Linh đi thì mình hết bao nhiêu tiền. Chứ cổ là khô cả cổ rồi. Ôi giời ơi. Đây, chắc chắn là đây là trả xe đây rồi. Đây. Sau đó thì chúng ta sẽ bật app lên và hết 11 tệ. Linh đã đi chết rồi, cái chỗ thời gian đâu nhỉ? Lúc nãy xem là hơn 2 tiếng bao nhiêu phút giờ đấy. Nhưng mà bây giờ thì Linh thoát cái mục đó ra rồi và Linh cũng không biết là Linh đã đi bao nhiêu tiếng nữa. 2 tiếng gì đó, 2 tiếng mấy gì đó. Và đây, hết 11 tệ mọi người ạ. 11 tệ là tương đương với khoảng 40.000. Thưa quý vị khán giả, vừa rồi thì Linh đã thuê một chiếc xe máy điện công cộng như thế này để đi trên những con đường thuộc thành phố Quế Lâm của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc và truyền tải, chia sẻ đến quý vị khán giả về hình ảnh về những con đường, về những cây cầu, về những hàng cây đó. Thì qua tập này thì có lẽ là quý vị khán giả cũng đã biết thêm rõ hơn, sâu sắc hơn về một thành phố tại Trung Quốc, thành phố Quế Lâm, nơi được người Trung Quốc gọi là thiên hạ đệ nhất phong cảnh. Trong những tập tiếp tới thì Linh sẽ còn đi quay những cái chủ đề khác của thành phố này, giống như là những gì mà Linh đang làm với khu vực thành phố khác. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Và ngay bây giờ đây, Linh sẽ tiếp tục quay thêm một tập mới ở gần với dòng sông Ly Giang này để chia sẻ những cái hoạt động thú vị tại dòng sông này cho quý vị khán giả xem. Hy vọng rằng là trong những tập tới thì quý vị khán giả vẫn còn ủng hộ, vẫn còn theo dõi cái hành trình này của Linh. Xin chào và hẹn gặp lại.